Chào các bạn, hôm nay mình giới thiệu với các bạn một thủ thuật nhỏ trong Photoshop, đó là đổi màu mắt. Có khá là nhiều cách để ta đổi màu mắt. Tuy nhiên, hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cách này. Các bạn làm sẽ cho một kết quả rất là tuyệt vời. Đầu tiên, các bạn sẽ tạo một layer mới giúp mình. Mình sẽ không làm việc ở trên background này để nó không ảnh hưởng đến nó. Tiếp theo, các bạn tạo một curve này, tăng một chút độ sáng lên. Chúng ta sẽ chỉ cần để ý đến phần con người mắt này, không cần để ý phần ngoài. Phần ngoài này lát ta sẽ làm cho nó trở về trạng thái ban đầu. Tiếp theo chúng ta sử dụng công cụ Ellipse Marquee Tool. Các bạn sẽ vẽ một vùng tròn quanh phần con người này, và nhớ là chỉ vẽ xung quanh nó và ở phía trong, không vẽ trùm ra ngoài. Các bạn làm như mình. Ok. Đến đây ta có thể nhấn phím Ctrl T và sử dụng giữ nút Ctrl, và ở các góc này ta kéo để đưa nó tới một vị trí thích hợp. Ta bị thừa này, cho ra một chút này. Ok, nhấn Enter để hoàn thành. Tiếp theo chúng ta nhấn phím Ctrl Y để tác dụng lên trên lớp layer mask này. Các bạn thấy sẽ có một vòng đen ở đây. Vòng đen này, khi ta làm việc với layer mask thì những thứ mà ta bôi màu đen lên thì giá trị sẽ bị ẩn đi, còn màu trắng là giá trị sẽ được hiện ra. Như các bạn thấy đây, vùng chọn này ở đây là màu đen, thì khi mà ta áp dụng một lớp curve này lên thì vùng màu đen này bị biến mất, nó trở về trạng thái ban đầu. Còn các vùng màu trắng xung quanh đây chính là da mặt này bị tác dụng lên. Tiếp tục ta nhấn phím Ctrl D để bỏ chọn, và các bạn nhấn phím Ctrl Y một lần nữa để ta đảo vùng. Các bạn thấy ở đây là từ trắng chuyển sang đen. Tiếp theo các bạn có thể sử dụng công cụ Move để di chuyển vùng này. Như các bạn thấy ở đây thì xung quanh vùng ta vừa tác dụng lên nó khá là sắc và nhìn không được thật, thì các bạn sẽ sử dụng vào filter blur, Gaussian blur. Các bạn sẽ tăng giá trị blur này lên tới một mức để nhìn cho ở khu vực này nó được mềm mại ra. Như các bạn thấy ở đây thì sẽ rất là sắc. Mình kéo lên tầm độ 22, 23, 29 đi thì nhìn nó sẽ hài hòa hơn này. Tiếp theo ta không cần sử dụng layer 1 này nữa, ta xóa đi, và đối với phần curve 1 này ta nhấn phím Ctrl G để gộp nó vào một nhóm. Tiếp tục nhấn phím Alt ở vùng layer mask này, các bạn kéo lên trên group 1 này để copy layer mask lên group. Tiếp theo các bạn chọn vào phần layer mask ở dưới curve 1 này, các bạn sẽ bôi màu trắng lên trên toàn bộ vùng màu đen này để cho nó không cần làm việc nữa, bằng cách nhấn phím như ở đây background đang là màu trắng, dụ nó đang là màu đen thì các bạn sẽ nhấn phím X để chuyển đổi qua lại giữa background và foreground, và các bạn nhấn phím Alt Delete để đổi màu lên. Tiếp theo các bạn thấy ở đây ở phần con người này chúng ta làm việc nó bị lên ra ngoài mắt, nó bị lên ra ngoài này, thì bây giờ chúng ta sẽ chọn layer mask ở trên group này, phần mask ở trên group này, và chúng ta sẽ bôi sử dụng công cụ brush, nhấn phím B để bôi màu đen lên để cho nó mất giá trị đi. Các bạn sẽ thấy sự thay đổi. Đây, đấy. Hiện tại đây là 8% này, mình chuyển lại, xóa nó đi. Phần trên này cũng vậy, nó đang bị tác động lên. Ok. Đến đây ta sẽ bắt đầu tiến hành chuyển màu mắt bằng cách tạo một Hue Saturation. Ở trên đây chúng ta sẽ có thể kéo thanh công cụ này để đổi màu. Mình sẽ thử làm với màu xanh, dùng màu xanh này đi. Chưa nhỉ? Ok. Đến đây các bạn để ý này,
cái phần hơi saturation này nó tác động lên cả phần con người màu đen này, sẽ làm cho nó nhìn không được thật. Bây giờ chúng ta sẽ bôi, sử dụng brush bôi đen lên phần con người này. Các bạn thấy đây sẽ có chấm đen ở giữa đây, và đây nó sẽ thay đổi đây nữa. Ok, nhìn khá đẹp. Tiếp theo mình sẽ thêm một lớp curve này nữa để thay đổi màu tiếp này. Đầu tiên mình sẽ nói về cái thay đổi này làm gì. Như các bạn thấy này, ở đây màu của nó dụ ở cả một vùng này sẽ là một màu, ở đây một màu hơi tương đồng một chút nhưng có sự khác biệt, thì mình sẽ làm với nó để thay đổi màu ở vị trí này. Mình sẽ lên màu hơi đỏ một chút, giảm màu xanh xuống để tăng màu đỏ lên. Màu đỏ thì mình sẽ tăng lên một chút này. RGB này mình cũng tăng lên một chút cho sáng này. Rồi, bây giờ các bạn nhấn phím Ctrl Y thì những gì mình vừa làm ở trên đây sẽ bị biến mất. Tuy nhiên mình muốn nó hiện ra thì mình sẽ bôi nó một lớp màu trắng lên đây bằng cách sử dụng công cụ brush. Mình sẽ sử dụng giá trị follow này khoảng 8% và sẽ vẽ lên nó một lớp màu trắng. Một chút ở đây nữa, khoảng 6%, mình cho nó lên trên này, chỉ một chút thôi. Ok. Phần ở xung quanh này nữa nhìn vẫn chưa được thật lắm. Giờ mình sẽ tạo một lớp cận này nữa, mình sẽ giảm độ sáng xuống. Ok, nhấn phím Ctrl Y để đổi sang màu đen. Tiếp theo mình sẽ bôi màu trắng ở xung quanh này. Các bạn sẽ có thể thấy được sự khác biệt, nhìn nó sẽ thật hơn. Ok, đến đây chúng ta có thể sử dụng thêm một màu khác nữa. Ta sẽ nhân đôi group này lên bằng cách kéo group này xuống việc tạo layer mới. Mình sẽ ẩn group cũ đi, làm việc trên layer mới này. Bây giờ các bạn có thể dễ dàng thay đổi màu của chúng bằng cách là kích đúp vào đây và thay đổi giá trị này. Chẳng hạn như ở đây nó là màu ở giữa này, ta thay đổi từ bờ giá trị blue này, các bạn thấy nó thay đổi theo này. Rồi bây giờ mình sẽ để cho nó màu xanh này, green này, màu đỏ bị giảm xuống. Xanh quá, nếu mà các bạn để quá màu quá thì nhìn nó hơi giả tạo, hoặc cũng tùy từ mục đích mà ta sẽ làm việc. Tiếp theo với cái này mình để nguyên đây, màu này mình sẽ thay đổi nó đi. Ok, ok, với cái này để nguyên đi. Rồi, tạm như ở đây ta sẽ có hai loại màu mắt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.